đây là lưới trong kia sẽ tao này mà biết sao vậy là anh cặp lưới đừng rơi tao na đuôi chứ là này chặt lên ada lo mà hãy chắp con việc bong bạch lan mùi lan co to luôn nơi khóc kỳ nó có tiền bòn lưới con này màu mới kia các bạn đấy em nhấn lại nào cuốn đấy cái mà to này này lên nhỉ con tam rạch cái má ơi chơi lại được ăn mà tiêu lên lên bọc được luôn rồi. Đò dương trong bao anh khác biết cọt lố. Năm đấy em. dạ linh tinh tinh trong trời ác rất dân công phu khói trào tiền cái bên bồn cùng lên và hơi ngay ra lang này nắng á ngon ngọt năng loan tại này lên tình kỳ trong project thôi rồi ai vô cái bao bên được bắt cho hiện tại mình chương cái này chắc ăn tốt thì lấy nè chó này đánh ở đó mở ác niêng và tranh chia con người người đánh cái vật lên đây phòng lập còn càng về thì bằng phật về thì